Chào mừng đến với hành trình khám phá Singapore cùng mình. Ngày đầu tiên, mình sẽ đưa các bạn ghé thăm chùa Răng Phật, nơi văn hóa và tâm linh hội tụ, hòa mình vào không gian kỳ diệu tại Garden by the Bay và kết thúc với màn trình diễn nhạc nước rực rỡ trước Marina Bay Sands. Một ngày đầy cảm xúc và bất ngờ đang chờ đợi. Cùng mình bắt đầu ngay thôi! Mình hạ cánh ở nhà ga T3, bây giờ sẽ đi shuttle bus sang nhà ga T1 để check-in thác nước Zio rất nổi tiếng trên Instagram. Đây là thác nước trong nhà cao nhất thế giới với chiều cao 40m. Nước từ thác đổ xuống qua mái vòm bằng kính khổng lồ, tạo ra một cảnh tượng ngoạn mục giữa rừng nhiệt đới trong nhà. Thác nước này không chỉ là một kỳ quan kiến trúc mà còn là một tuyệt tác công nghệ. Mình dùng Zix, một ứng dụng giống Grab nhưng giá rẻ hơn để đặt xe về khách sạn. Ngay khi rời sân bay, bạn sẽ thấy những con đường được bao quanh bởi hàng cây xanh mướt, hoa cỏ được cắt tỉa gọn gàng, tạo cảm giác trong lành và dễ chịu. Hello mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình và mình là Cường. Mình đang ở Singapore. Mình mới vừa check-in khách sạn xong. Khách sạn nơi mình ở là Robertson Quy. Và ngày hôm nay mình sẽ quay một vòng để review cho các bạn xem cái khách sạn nơi mình ở nó như thế nào nhé. Đây là cửa ra vào và đây là có cái chỗ cắm cái thẻ, khi nào cắm thì mới có điện. Thì đây là cái bảng điều khiển điều hòa. Trong phòng này thì sẽ có tivi này, có một cái bàn uống nước, bàn trà, cổ cắm để cắm điện. Đây là tủ lạnh và két sắt. Đây, trong tủ lạnh thì không có gì hết. Đây là cái giường ngủ của mình. Thì đây thêm một cái ghế nữa, cái ghế để đây. Và đây một cái gọi là cái bench để mình ngồi đây. Thì mình sẽ vô trong này nhé. Đây có thêm một cái tủ đựng quần áo nữa này. Và đây là phòng tắm, có khăn mặt nè. Đây phòng tắm có bình nước nóng nữa. Thì phòng này nó rất là nhỏ, nó tối giản hết sức có thể. Như các bạn thấy đó thì phòng khách sạn ở đây rất là nhỏ và giá một phòng ở đây ấy, thì là 2 triệu một đêm. Tại vì Singapore là một đảo quốc rất nhỏ nên người ta xây dựng rất là tiết kiệm và tối ưu cái diện tích sử dụng. Good morning mọi người, hiện tại mình đang ngồi ở một quán cà phê gần chỗ mình ở. Thì bên này nó có một cái món cà phê gọi là Long Black. Thì mình không biết mình gọi, thì hóa ra nó là Hot Americano. Uống xong cà phê mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan tiếp nhé. Tranh vẽ trong đường hầm giúp làm đẹp không gian công cộng, mang lại cảm giác sống động và thú vị cho người qua lại. Đây cũng là cách để kể chuyện văn hóa, lịch sử địa phương, đồng thời tạo động lực và khích lệ những thông điệp ý nghĩa. Với du khách, các bức tranh này còn là điểm nhấn độc đáo, thể hiện sự sáng tạo và bản sắc của Singapore. Hiện tại mình đang đứng ở Malayan Park. Thì ở đây bây giờ rất là đông. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái khung cảnh quanh đây nhé.
Như mọi người thấy đó thì ở đây rất là đông. Đây là tượng sư tử phun nước. Thì đây là một biểu tượng rất là nổi tiếng ở Singapore, khi mà tất cả các du khách tới đây đều muốn tới cái tượng này để chụp hình và tạo dáng. Ở phía xa kia là cái tòa nhà, ba cái tòa nhà gọi là Maria Bay Sands, nằm trên vịnh là Maria Bay. Thì đây là cái vịnh của nó này. Một biểu tượng rất là quen thuộc khi mà các bạn nào xem cái phim mà Siêu giàu châu Á. Cái con sư tử biển này rất là nổi tiếng. Thì nhiều người nói là nếu mà tới Singapore mà chưa tới đây để chụp hình thì coi như là chưa tới Singapore. Thì cái con biểu tượng của con sư tử biển này nó là đầu sư tử và mình là con cá, để làm người ta tưởng nhớ tới nguồn gốc của Singapore là một làng chài. Và phía bên kia là vịnh Maria Bay Sands, nó tượng trưng cho sự giàu có và thịnh vượng của đất nước này. Hôm nay Singapore phủ một màu xám xịt và mưa rả rích, nhưng điều này không làm mất đi sự thu hút khách tham quan tới đây du lịch. Mình tới Merlion Park vào khoảng 10 giờ sáng, nhưng khi tới đây đã thấy rất đông người rồi. Một cái điều rất là đặc biệt, văn minh và hiện đại khi mình tới Singapore và mình trông thấy đó là cái lối đi bộ dành cho du khách hoặc là người dân ở đây thì đa số là có cái mái che hết. Thì các bạn nhìn đó, phía trên kia là cái cầu đi bộ để người ta đi sang đường. Địa điểm tiếp theo mình đang đứng ở đây là chùa Răng Phật. Nó nằm ở khu phố tàu Chinatown. Thì lý do tại sao người ta đặt tên nó như thế, tại vì ở trong này người ta lưu trữ cái xá lợi răng của Phật, và người ta phát hiện nó vào năm 1980. Sau đó người ta mang về đây để lưu trữ. Thì mình sẽ cho các bạn xem bên trong nhé. Chùa Răng Phật là một trong những ngôi chùa nổi bật và linh thiêng nhất tại Singapore, tọa lạc tại khu phố Chinatown. Ngôi chùa không chỉ là nơi thờ phụng Phật giáo mà còn là một công trình kiến trúc mang đậm dấu ấn văn hóa Á Đông, thu hút hàng nghìn lượt khách tham quan mỗi năm. Ngôi chùa được sơn hai màu chủ đạo là đỏ đậm và vàng ánh kim, biểu tượng của sự may mắn, giàu sang và thịnh vượng trong văn hóa Á Đông. Kiến trúc của chùa có tổng cộng 4 tầng, với quy mô bề thế và các chi tiết được chạm trổ công phu. Phần mái được xếp tầng lớp, tạo cảm giác như một bông sen đang nở rộ. Mái chùa là một điểm nhấn quan trọng, được thiết kế theo dạng ngói lưu ly cong vút với các đầu rồng được chạm khắc tỉ mỉ ở các góc. Đây là hình ảnh biểu tượng cho sự quyền uy và sự bảo vệ linh thiêng thường thấy trong các công trình Phật giáo truyền thống. Phía trên cổng là những dòng chữ Hán cổ thể hiện tên chùa và ý nghĩa tâm linh, thêm phần cổ kính cho toàn bộ công trình. Hai bên cổng được đặt các bức tượng hộ pháp uy nghi, tượng trưng cho sự bảo vệ và che chở. Không gian trước cổng được lát đá, thoáng đãng và thường có khách du lịch dừng lại để chiêm ngưỡng hoặc chụp ảnh. Vì đây là chốn tôn nghiêm nên hồi nãy có cái bác đó nhắc mình là tháo mũ ra, vô đây thì không đội mũ nhé. Và cái đặc điểm chùa ở Singapore thì vô đây thì các bạn có thể mang giày vô luôn, không cần phải tháo giày giống như các ngôi chùa ở Thái Lan. Chùa Răng Phật được khởi công xây dựng vào năm 2005 và hoàn thành vào năm 2007. Đây là một trong những công trình Phật giáo hiện đại nhất ở Singapore, được thiết kế để trở thành một biểu tượng tâm linh và văn hóa của đất nước này. Chùa Răng Phật được xây dựng theo phong cách kiến trúc Trung Hoa thời nhà Đường, với những chi tiết chạm khắc tinh xảo và cấu trúc bền vững. Ngôi chùa có 4 tầng, mỗi tầng đều được thiết kế độc đáo và có không gian thờ tự riêng biệt. Tầng trệt, Đại Phật Điện, nơi thờ Đức Phật Mettaya, vị Phật tương lai trong Phật giáo. Tại đây, du khách có thể chiêm ngưỡng tượng Phật Mettaya khổng lồ ngồi trên tòa sen. Tầng 2, đây là nơi thờ các Đức Phật và Bồ Tát. Các điện thờ được thiết kế theo các chủ đề riêng biệt, tạo nên một không gian thanh tịnh và yên bình. Tầng 3 là nơi trưng bày các hiện vật và di sản văn hóa Phật giáo.
Du khách có thể tham quan bảo tàng Phật giáo với các kinh điển, tượng Phật cổ và các di tích lịch sử quan trọng. Tầng 4. Linh Quang Bảo Điện, nơi lưu giữ xá lợi răng Phật, được cho là xá lợi thật của Đức Phật. Đây là điểm nhấn đặc biệt nhất của ngôi chùa. Xá lợi được bảo quản trong một bảo tháp vàng nặng 3,5 tấn. Vì đây là nơi đặt xá lợi răng của Phật nên nó cũng thu hút rất nhiều người Phật tử tới đây để chiêm bái. Thì khi vào đây người ta sẽ có cái rổ khăn này, rổ khăn đặt ở đây. Thì những ai mà mặc áo quần hở hang đồ này kia thì cũng sẽ giống bên Thái Lan, giống cái xà rông ấy. Người ta dùng cái nó để khoác lên vai hoặc là che cái phần chân đi để mình có thể thoải mái đi vào trong chùa. Bạn nào mà đi tới đây thì nhớ đi bằng thang máy lên tầng 4 để chiêm ngưỡng xá Phật Lợi. Thì vô đó mình phải tháo giày, bỏ mũ ra và không được chụp hình. Tuyệt đối giữ im lặng vì trong đó người ta có rất nhiều người ta đang ngồi thiền để tĩnh tâm. Sau khi mà chiêm bái xá lợi Phật xong thì mình sẽ đi cầu thang bộ đi lên tầng trên cùng, tức là tầng 5 để mình xem cái bến xe cầu nguyện và cái vườn thiền. Sau lưng mình đây là bánh xe cầu nguyện, nó theo Phật giáo Mật Tông ở bên Tây Tạng. Thì cái bánh xe này mình đã thấy và đã quay khi mình đi đến Ấn Độ rồi. Bánh xe cầu nguyện là một công cụ được sử dụng trong Phật giáo Tây Tạng và một số trường phái Phật giáo khác, thường được làm bằng kim loại, gỗ hoặc đá. Bánh xe này có thể được quay bằng tay hoặc tự động quay, và trên mặt của nó thường khắc các câu thần chú, nhất là câu Om Mani Padme Hum. Khi người ta quay bánh xe cầu nguyện, các câu thần chú bên trong được phát ra theo từng vòng quay. Điều này được cho là mang lại công đức và giúp người quay nhận được những phước lành. Trong Phật giáo, bánh xe cầu nguyện không chỉ là một công cụ để phát ra lời cầu nguyện mà còn tượng trưng cho sự lan tỏa những phước lành ra khắp thế giới. Sau khi tham quan xong chùa Răng Phật thì mình ghé vô cái Hawker Center ở trong Chinatown để ăn trưa. Thì Hawker Center giống như là cái food court ở bên Thái Lan vậy. Thì mình cũng không biết ăn cái món gì hết. Thì mình thấy cái quầy là Hawker Chan. Quầy này là rất là đông người đang chờ xếp hàng thì mình nghĩ nó ngon. Thì mình sẽ ăn thử một cái món gì đó và review cho các bạn xem. Đây là phía sau lưng mình đây, một hàng đang chờ rất là dài và mình là người cuối cùng. Thì giá một cái phần cơm ở đây thì dao động từ khoảng là 3,5 đô tới 5 đô, tức là đô Singapore ấy. Thì 1 đô Singapore bây giờ mình tính tương đương khoảng 19-20 nghìn. Thì một phần cơm ở đây khoảng là tầm 7-80 nghìn một phần cơm. Ok các bạn, cuối cùng sau 25 phút đợi chờ thì mình cũng đã có cơm ăn rồi. Thì cái món hôm nay mình gọi là cơm gà Singapore nhé.
Đây. Đây đó. Thì mình sẽ ăn thử cho bạn xem nhé. Thì người ta có cái nước chấm này. Ăn xong thì mình sẽ mang cả khay này qua lại cái góc kia, có góc để mình đựng thức ăn thừa hoặc là những cái đồ mình ăn rồi ấy. Đấy là cơm này, cơm gà này như gà quay xì dầu, có cái sốt này, nước sốt này là nước sốt đậu phộng ấy, và mình có cái nước chấm này là tương ớt, ăn do nó cay cay tí. Thì quán này mình thấy ngon nên rất là đông người đứng chờ rất là lâu mới có cơm ăn. Cái gà này nó không quá mặn đâu, nó có vị, nó rất là ngấm gia vị bên trong này. Một suất như thế này là $4 Sing, thì khoảng tầm 80.000 tiền Việt Nam mình. Sau khi ăn trưa xong thì mình tráng miệng bằng chè Long Nhãn. Đây là chè Long Nhãn. Thì một phần như thế này là 2 đồng tư, tức là khoảng là 48.000 Việt Nam đồng. Thì mình đưa cho người ta 2 đô thì người ta thối lại $1.8. Thì đây là một cái coin là $1 của Singapore này. Mình nhìn nó nhỏ như thế này thôi ấy, nhưng mà tính ra tiền Việt của nó là một coin như thế này là khoảng 19-20 nghìn tiền Việt ấy. Thì qua đây mình mới thấy là sức mạnh cái đồng tiền của Singapore nó mạnh. Một cái đồng chút xíu như thế này mà về Việt Nam, mang về Việt Nam ấy, là mua được gần 1 phần cơm rồi. Bây giờ mình sẽ review thử cái chè nhé. Chè Long Nhãn thì ở trong cái khu phố người Hoa thường là người ta bán rất là nhiều. Thì trong này người ta có nhãn này. Nhãn này không phải là nhãn tươi mà người ta nhãn đóng gói, và người ta có gọi là thạch mình gọi là đông xương ấy, đen này. Chè Long Nhãn này nó không quá ngọt mà nó ngọt kiểu vị thanh nhẹ, rất là hợp để ăn tráng miệng. Sau khi các bạn ăn cơm, ăn mì ha, thì là một bát chè này. Thì nếu mà trời nắng ấy, thì ăn còn ngon nữa. Trời hôm nay nó còn hơi mù, nó mới hửng nắng thôi chứ vẫn còn mưa. Sau khi ăn trưa và về nhà ngủ một giấc thì chiều nay mình đi tới The Garden by the Day. Thì trên đường đi thì mình có ghé lại cái chỗ mà Marlian Park để xem và quay lại cái cảnh mà cái con sư tử phun nước vào cái khoảnh khắc mà trời nó không có mưa cho nó đẹp hơn ha. Phía sau lưng mình đây là cái bảo tàng nghệ thuật và khoa học của Singapore. Thì đứng từ trên cao này nhìn xuống thì không khí nó rất là mát mẻ. Chiều nay thì trời đã tạnh mưa rồi, và mình hy vọng là ngày mai thì trời sẽ nắng ráo để mình có thể đi chơi, quay phim và chụp hình cho các bạn xem cho nó cảm giác nó được đẹp hơn. Chiều nay khi những cơn mưa rào bất chợt của Singapore vừa dứt, bầu trời tại Marlian Park dần hửng sáng. Ánh nắng len lỏi qua những tòa nhà cao tầng phản chiếu trên mặt nước, tạo nên một khung cảnh lấp lánh đầy sức sống. Bên bờ sông Singapore, tượng Marlian vẫn uy nghiêm và sống động. Dòng nước mát lành như muốn xua tan đi hơi ẩm của cơn mưa vừa qua. Không chỉ đẹp bởi cảnh quan, Marlian Park vào một buổi chiều hửng nắng sau mưa còn mang đến cảm giác dễ chịu. Một sự kết hợp hoàn hảo giữa năng lượng tươi mới và vẻ đẹp thư thái.
Từ Malayan Park, hành trình đến Garden by the Bay là một trải nghiệm đầy thú vị, đưa bạn qua những con đường rợp bóng cây xanh, bên cạnh là bờ vịnh Marina lấp lánh ánh nước. Chỉ cần một đoạn đi bộ ngắn, bạn sẽ cảm nhận được sự chuyển mình tinh tế từ biểu tượng văn hóa truyền thống sang những công trình hiện đại bậc nhất của Singapore. Khi tiến gần hơn, Singapore Flyer, bánh xe Paris cao 165m dần hiện ra. Đây không chỉ là một trong những vòng quay lớn nhất thế giới mà còn là biểu tượng của sự sáng tạo và tham vọng. Gardens by the Bay chào đón bạn bằng Super Tree Grove, những cây khổng lồ cao vút với lớp vỏ được tạo nên từ hàng chục ngàn loài thực vật. Khi đi bộ dưới những tán cây này, bạn sẽ không khỏi ngạc nhiên trước sự kỳ công của kiến trúc và sự đa dạng sinh thái được tái hiện nơi đây. Hiện tại mình đang ở trong Garden by the Bay. Thì đây là một cái khu vườn nhân tạo ở Singapore. Thì phía sau lưng mình là mình có thể nhìn sang là Marina Bay Sands. Và có những cái cây này, những cái cây này thì sẽ có thể là phát sáng vào ban đêm. Thì ở đây có cái show diễn ánh sáng vào lúc 7:45 và 8:45 hàng ngày. Thì các bạn nào muốn tới đây xem show ánh sáng thì hãy lên trang web của họ để xem lịch trình chiếu nhé. Thì lịch nó có thể thay đổi thì mình cũng không biết nữa. Nếu bạn đến vào buổi tối, đừng bỏ lỡ màn trình diễn ánh sáng Garden Rhapsody, một show ánh sáng âm nhạc mãn nhãn giữa các super tree. Một khu vườn, một khu công viên, nó rất là rộng, nó có nhiều khu. Thì ở đây có một cái hồ này. Đây mình nhìn xem trên cái bảng chỉ dẫn đây nè. Thì nó có là rừng mai, Flower Drum, Super Tree Grove, OCB Skyway. Có những trong này nó có những dịch vụ thì mình phải mua vé để vào xem nhé. Còn nếu mà không trả tiền thì mình chỉ đi được loanh quanh ở cái khu trong này thôi. Thì cái khu trong này nếu mình đi bộ đi dạo thì nó cũng rất là rộng rồi. Nếu bạn nào có thời gian thì có thể mua vé để lên những cái dịch vụ trả tiền. Thì một vé như thế là khoảng 35 đô, tức là 700.000 đồng Việt Nam. Thì do mình thấy cái giá vé nó cũng hơi đắt và mình cũng không có hứng thú đi mấy cái đó, nên mình cũng sẽ không vào tham quan, cũng không review được cho các bạn xem. Thì có thể bạn nào quan tâm hoặc là muốn đi thì có thể mua vé vào và chính mắt của mình thì các bạn có thể tự review nhé. Với diện tích hơn 101 hecta, Gardens by the Bay được chia thành 3 khu chính: Bay South, Bay East and Bay Central. Những khu vực có thiết kế riêng biệt nhưng đều tập trung vào mục tiêu bảo vệ môi trường và phát triển đô thị xanh. Khu vực nổi bật nhất là Bay South, nơi có Super Tree Grove, tập hợp những siêu cây cao từ 25 đến 50 m với lớp vỏ phủ đầy cây xanh và hoa lá. Những siêu cây này không chỉ đẹp mắt mà còn có chức năng tạo bóng mát và thu năng lượng mặt trời để duy trì hoạt động của công viên. Phía sau lưng mình là quầy bán vé để đi vào những cái địa điểm tham quan. Thì giá vé thì dao động từ khoảng 32 tới 36 đô la cho người lớn, thì khoảng 15-20 đô gì đó cho trẻ em. Thì bạn nào mà quan tâm và muốn vào trong này chụp hình thì có thể tới cái quầy này mua vé và đi vào bên trong. Và mình thấy cái cảnh xung quanh ở trong cái khu mà Garden by the Bay này cũng rất là đẹp rồi. Thì các bạn có thể dành thời gian đi dạo xung quanh này và sau đó mình đi qua cái khu khác để mình tham quan tiếp. Thì như mình thấy này, hình như trong này là người ta đang có mấy cái thác nước này, vườn hoa này. Vào trong này thì như là phải mua vé vào ấy. Thì để mình quay cho các bạn xem ở trong này nhé. Khu này là bờ sông này, hồi nãy có cái bánh xe vòng quay ở đó kìa. Đó, hồi nãy mình có quay cho các bạn xem đó. Thì khu này bờ sông nó rất là dài. Cái này gọi là vịnh Maria. Đây, trong cái nhà này nè. Cái nhà này thì muốn vào trong này tham quan thì là phải mua vé. Tùy nhé. Nó có nhiều khu lắm. Ví dụ như hồi nãy là Flower Dome với lại cái khu gì đó, vườn mây hay gì đó.
thì mỗi cái khu vực nó mỗi cái giá vé khác nhau. Vườn này là vườn nhân tạo, nhưng mà mình để mình coi thử, mình kiểm tra thử những cái cây trong này là cây thật hay cây giả nha. Cái này cây thật này, thì người ta cắt, người ta xé nó còn cái vách khô lại này. Chỉ có mấy cái cây mà để chiếu sáng vào buổi tối ấy, thì cây nó mới là cây giả. Còn ở đây xung quanh đây là người ta trồng cây thật hết, nói là vườn nhân tạo nhưng thực chất là con người tạo ra bằng những cái cây thực vật còn sống, chứ không phải là cây nhựa, cây giả gì hết. Thì Singapore đã rất là nổi tiếng là một đất nước, một thành phố rất là hiện đại với những tòa nhà cao tầng, và đường phố nó rất là sạch sẽ, không một cọng rác, và người ta không được hút thuốc khạc nhổ bừa bãi. Thì bên cạnh đó thì mình có một cái điểm mình đáng chú ý ấy, là đường xá hoặc là cái khung cảnh của thành phố Singapore này ấy, thì người ta phủ rất là nhiều cây xanh, ở đâu cũng có cây xanh hết. Trong các tòa nhà văn phòng, các khu vực công cộng, những cái khu công viên ấy, đều có cây xanh, mà cây xanh là rất là nhiều, nên cảm giác mình mang lại nó rất là trong lành. Và không khí ở đây mình thấy nó, mặc dù nó đông người nhưng mà nó không ngột ngạt lắm, tại vì lúc nào nó cũng có nhiều oxy từ cây cối nó tỏa ra. Thì cái kem này mình mới vừa mua trong McDonald's, thì giá của nó là $1.8, thì khoảng 35.000 tiền Việt Nam. Thì cái kem này nếu mình mua trong McDonald's ở Việt Nam như khoảng tầm 10.000, 15.000 gì đó. Thì mình so sánh giữa hai cái giá của một cái thương hiệu, thì mình thấy cái giá cả vật chất ở đây á, cái living cost, có nghĩa là mức sống ở bên Singapore này nó cao hơn rất là nhiều so với bên Việt Nam. Gardens by the Bay là nơi để thư giãn, khám phá và kết nối với thiên nhiên giữa lòng thành phố hiện đại. Từ những lối đi xanh mát đến các công trình sáng tạo, khu vườn này mang đến một trải nghiệm đa chiều, vừa mang tính giáo dục vừa đầy cảm hứng. Đây chắc chắn là điểm dừng chân không thể bỏ lỡ khi bạn đặt chân đến Singapore. Sau một hồi đi tìm thì mình cũng đã tới được cái địa điểm tổ chức cái show gọi là Spectra Light Show, tức là show nhạc nước và ánh sáng. Thì mình cứ tưởng đâu nó sẽ tổ chức ở cái tòa Marina Bay Sands này nè, đấy, phía tây nè, nhưng mà thực chất là không phải, và nó sẽ ở cái bờ mà đối diện với cái con sư tử đang phun nước. Đấy. Phía dưới này thì là có hệ thống là đèn và hệ thống đài phun, để lát nữa nó phun lên nhé, nó trình diễn thì mình sẽ quay lại cho các bạn xem. Thì các bạn nhớ khi tới đây ấy, thì các bạn đi một vòng quanh cái vịnh này nè, từ bên kia đi vòng qua, đi ngay chỗ cái bờ vịnh luôn, thì sẽ có cái show nhạc nước này. Thì để cho dễ thấy ấy, thì nó sẽ ở trước cái khu nè, khu phía này nè, nó có chữ LV, có, để mình xoay lại cho các bạn xem nhé. Đây, nó ở giữa cái khu này có cái cây cầu này, đây cái tòa nhà này đó, có chữ Chanel này. Đấy. Bên này thì nó có chữ LV ngoài xa xa kia. Đấy, thì các bạn tới đây đứng trước cái tòa nhà này là chỗ này, thì phía trước này sẽ là cái chỗ địa điểm có cái show Spectra. Đấy. Bây giờ là 8 giờ kém rồi, chuẩn bị có cái chương trình nhạc nước ở đây. Thì khi chiều mình tới đây thì nó còn vắng lắm, nhưng mà bây giờ người ta ngồi kín hết hai dọc, hai cái bờ trên và bờ dưới quanh cái vịnh này rồi. Thì mình sợ mình không có dám ngồi gần cái mấy cái đài phun này, sợ lát nữa nó xịt nước vô, nó ướt hết cái điện thoại với lại máy móc nữa mà không có đồ quay. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái cảnh về đây, mà đây nó cũng rất là đẹp.
Đây nè, ở đây người ta mình thích ngồi trên cái bờ phía tây này nè. Lần sau bạn nào mà đi sớm hơn ấy, lên đây ngồi xí chỗ trước đi. Hồi nãy mình lại kia mình lại cái băng ghế mình ngồi, cuối cùng quay lại là không có chỗ nào hết, hết chỗ rồi. Thì đây nè, đây là cái bờ bên dưới, thì cái kia là cái đầy phun nước. Thì mình chỉ dám đứng ở đây thôi, đứng xa xa tí để cho nó tránh cái nước nó văng lên. Thì đây là cảnh vịnh Marina về đêm. Rất là lung linh ha. Khi màn đêm buông xuống, Marina Bay Sands rực sáng với Spectra, màn trình diễn ánh sáng và nhạc nước tuyệt vời mà bất kỳ du khách nào đến Singapore cũng không nên bỏ lỡ. Spectra là một buổi biểu diễn kéo dài khoảng 15 phút, kết hợp hoàn hảo giữa ánh sáng laser, nhạc nước và hiệu ứng hình ảnh 3D sống động. Sau diễn được tổ chức ngay tại Eventer Plaza phía trước Marina Bay Sands và hoàn toàn miễn phí cho du khách. Các tia nước được bắn lên từ những vòi phun hiện đại tạo nên màn trình diễn ấn tượng khi kết hợp với ánh sáng màu. Những cột nước chuyển động như đang nhảy múa theo điệu nhạc nền, từ những bản giao hưởng du dương đến các đoạn nhạc điện tử sôi động. Những tia laser mạnh mẽ được chiếu thẳng lên bầu trời, tạo nên một bức tranh ánh sáng tuyệt đẹp trên nền kiến trúc hiện đại của vịnh Marina. Đặc biệt, các hình ảnh 3D về văn hóa, lịch sử và sự phát triển của Singapore được trình chiếu lên màn nước, khiến khán giả không khỏi trầm trồ. Nhạc nền của Spectra là một sự kết hợp độc đáo giữa âm nhạc truyền thống và hiện đại, phản ánh sự hòa quyện giữa văn hóa đa dạng và sự phát triển hiện đại của Singapore. Show Spectra không chỉ là một màn trình diễn đẹp mắt mà còn mang ý nghĩa sâu sắc. Thông qua các hình ảnh và âm thanh, chương trình kể lại câu chuyện về sự phát triển và tinh thần đổi mới của Singapore, từ một làng chài nhỏ bé đến một đô thị hiện đại thịnh vượng. Spectra thường diễn ra 2 suất mỗi tối, lúc 20 giờ và 21 giờ. Vào cuối tuần và ngày lễ sẽ có thêm một suất lúc 22 giờ. Để có vị trí xem tốt nhất, bạn nên đến sớm và chọn chỗ ngồi gần Eventer Plaza. Video của mình của ngày hôm nay tới đây có lẽ cũng đã dài rồi. Cảm ơn các bạn đã xem tới cuối video và đừng quên bấm like và bấm nút subscribe kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Bye bye. Trên đường trở về khách sạn, mình lại có dịp đi ngang qua Malayan Park và thật là tuyệt khi được chiêm ngưỡng vẻ đẹp lung linh của nơi này vào ban đêm. Mà các bạn cùng thưởng thức nhé.